Phần 1. Vết nứt không thấy bừng mắt. Ở một thị trấn nhỏ ven sông, nơi người dân vẫn quen gọi nhau bằng tên thân mật, và mỗi chiều đều nghe tiếng còi tàu vọng lại từ phía ga, có đôi vợ chồng tên Long và Anh. Họ từng là một trong những cặp khiến ai nhìn vào cũng thấy ấm áp. Chồng đi làm công trình, vợ ở nhà mở tiệm may nhỏ, hai đứa con ngoan ngoãn, học hành chăm chỉ. Nhưng đôi khi, những thứ tưởng vững như gốc cây cổ thụ lại bị sâu từ bên trong mà người ta chẳng hề hay biết. Cuộc sống của Long vốn rất bình thường. Sáng đi làm, chiều về nhà, cuối tuần có khi dẫn vợ con ra bờ sông ăn chè hay đi xem hát với bạn bè. Nhưng khi công ty phân công anh đi giám sát một dự án cầu đường ở huyện kế bên, cách nhà hơn 30 cây số, mọi thứ bắt đầu rẽ sang hướng khác. Những bữa cơm tối vợ chồng ngồi kể chuyện trong ngày thưa dần. Những buổi chở con đi học chung giờ cũng ít lại. Thời gian Long ở nhà giảm từ 6 ngày một tuần xuống còn 3, rồi 2, rồi có khi chỉ 1. Anh, người vợ, vốn nhẫn nhịn, lại sống thiên về gia đình, không nói gì nhiều. Nhưng trong lòng chị, lỗ hổng bắt đầu mở ra. Một thứ gì mơ hồ, không rõ ràng, nhưng khiến tim chị nhói lên mỗi khi nhìn chiếc ghế trống bên bàn ăn. Long thì khác. Anh nghĩ mình chỉ là bận rộn vì công việc. Nhưng thật ra, khi con người thay đổi, chính họ thường là người mù mờ nhất. Sự xuất hiện của một người thứ ba không chú ý trong đội dự án mới. Có một cô kế toán trẻ tên Quỳnh, nhỏ hơn Long gần 10 tuổi. Quỳnh giỏi ăn nói, biết cách giữ không khí vui vẻ, và đặc biệt có thói quen hỏi han mọi người rất nhẹ nhàng. Anh Long tối nay về nhà không? Anh ăn cơm chưa? Để em đặt đồ ăn giúp. Trời mưa thế này, anh lái xe nhớ cẩn thận nhé. Những câu nói không có gì sai, cũng không có gì quá trớn, nhưng lại gãi đúng chỗ ngứa của những người đàn ông đang đi xuống dốc hôn nhân. Họ thích cảm giác được quan tâm, được lắng nghe, được thấy mình còn hấp dẫn. Long ban đầu chỉ coi là xã giao, nhưng rồi những buổi tan ca Quỳnh rủ đi ăn tối cùng cả đội, rồi vô tình ngồi cạnh nhau, rồi vô tình nói chuyện nhiều hơn, vô tình cười với nhau nhiều hơn. Cho đến một tối, khi mưa lớn, đường về nhà ngập nước, Long không thể về kịp. Quỳnh đưa cho anh chiếc áo mưa phụ, nói: Em cũng đâu về được. Thôi anh ăn tạm cái bánh bao này đi, tối nay chắc phải ngủ lại nhà điều hành thôi. Một câu nói bình thường. Nhưng đêm đó, Long nhận ra mình nghĩ về Quỳnh nhiều hơn một đồng nghiệp. Và rồi, mọi chuyện bắt đầu theo hướng không kìm lại được nữa. Những dấu hiệu mà người vợ không thể không nhận ra. Anh không phải kiểu người đa nghi, nhưng phụ nữ có một điều lạ. Khi người đàn ông của họ đổi nhịp thở, họ cũng biết. Long thay đổi từng chút. Về nhà muộn nhưng không còn xin lỗi như trước, luôn cầm điện thoại trong tay, tắm lâu hơn, cười một mình khi đọc tin nhắn, nhìn vợ như nhìn một cái ghế quen thuộc trong nhà. Một tối nọ, khi cả nhà đang ăn cơm, điện thoại của Long rung lên. Anh nhìn màn hình, tay khựng lại, rồi vội nhét vào túi. Chỉ vài giây thôi, nhưng đủ để mắt anh tối đi. Anh hỏi nhỏ: Ai nhắn vậy anh? Long cười gượng: Đồng nghiệp, có gì đâu. Nhưng phụ nữ khi nghi ngờ thì rất đáng thương. Họ không nói, nhưng trái tim họ cứ từng vết rạn ra. Cú rơi bắt đầu từ một quyết định sai lầm nhỏ nhất. Long biết mình đang đi sai đường. Anh biết rõ, trong tim vẫn còn vợ con, nhưng biết không có nghĩa là đủ mạnh để dừng. Một tối khác, khi dự án trễ tiến độ, Long ở lại một mình trong phòng điều hành. Quỳnh mang vào một hộp cơm nóng. Em biết anh chưa ăn nên em đặt sẵn. Sự quan tâm này, nếu đến từ người vợ, đôi khi bị xem như chuyện hiển nhiên. Nhưng từ người thứ ba, nó lại trở thành thứ gây nghiện. Long buông một câu: Em lúc nào cũng chu đáo. Câu nói chạm đúng điểm yếu của Quỳnh, một người thiếu thốn tình cảm từ nhỏ. Câu chuyện của họ tiếp nối nhau như một chuỗi mắt xích. Từ cơm tối đến cà phê, từ cà phê đến những cuộc trò chuyện khuya, rồi một cái nắm tay. Một lần đi quá giới hạn, ai cũng biết điều gì sẽ xảy ra. Nhưng điều đáng nói không phải là hành động, mà là nghiệp bắt đầu trổ từ khoảnh khắc trái tim Long rời khỏi gia đình. Nghiệp chia ly đến từ từng sự tự dối mình. Từ ngày đó, Long thay đổi hoàn toàn. Anh sống hai đời sống. Một đời sống với vợ con, một đời sống với Quỳnh. Nhưng hai đời sống không thể sống mãi. Khi một trong hai đòi thêm, mối quan hệ sẽ rạn. Quỳnh bắt đầu muốn nhiều hơn. Anh có buồn khi về nhà với vợ không? Khi nào anh mới nói thật với chị ấy? Em không muốn trốn mãi thế này. Long bắt đầu lúng túng. Anh nói dối nhiều hơn, tránh né nhiều hơn. Và mỗi khi ôm vợ ngủ, trong lòng anh cảm thấy như mình đặt tay lên thứ gì đó không còn thuộc về mình. Còn anh, cô ngày càng im lặng.
càng hiền, càng nhẫn nhịn. Nhưng sự im lặng của người vợ hiền chính là dấu hiệu tàn nhẫn nhất. Đó là lúc họ đau đến mức không còn sức để nói nữa. Biến cố nghiệp báo bắt đầu. Một tối muộn, Long đang ngồi trong xe nhắn tin cho Quỳnh thì điện thoại anh gọi đến. Giọng cô run bần bật. Anh Long, con Hân, nó ngất rồi. Bác sĩ bảo đưa đi cấp cứu. Long chết lặng. Đứa con gái nhỏ anh thương nhất, năm nay mới 9 tuổi. Anh vội lao xe về bệnh viện, tim đập như muốn nổ tung. Đứng trước phòng cấp cứu, anh ngồi co ro, hai mắt đỏ hoe. Sao lại thế? Long hỏi. Nó sốt từ chiều, em gọi anh, nhưng anh tắt máy. Long không biết nói gì. Vì lúc đó, anh đang ở bên Quỳnh. Sự thật như ngọn lửa đốt anh từ trong xương tủy. Đêm đó, lần đầu tiên trong cuộc đời, Long sợ mất một ai đó thật sự. Lò nghiệp đang hừng lên từ bên trong Hân được cứu, nhưng câu nói của bác sĩ khiến cả hai vợ chồng chết lặng. Cháu bị sốt cao liên tục mà không ai phát hiện. Chỉ chậm thêm một chút thôi thì nguy hiểm rồi. May là đưa đến kịp. Từ khoảnh khắc đó, nghiệp bắt đầu mở ra. Bởi nghiệp không để lại dấu hiệu từ ngoài. Nó đánh đúng vào thứ người ta yêu nhất, thứ người ta sợ mất nhất. Long thấy rõ đến mức tim đau thắt. Anh đã bỏ rơi con gái mình vào đúng lúc nó cần nhất, y hệt cách anh bỏ rơi vợ trong những tháng gần đây. Sự lặp lại ấy không phải trùng hợp, đó là nghiệp. Và nghiệp chỉ vừa mới mở màn. Cuối phần 1, bước vào đêm trước của nghiệp chia ly. Đêm đó, Long ngồi bên giường bệnh của con gái, nhìn đôi tay nhỏ bé đang truyền dịch. Anh không dám ngủ, không dám thở mạnh, không dám rời mắt khỏi Hân. Quỳnh gọi, anh tắt. Nhắn tin, anh không trả lời. Cô nhắn, anh sao thế, em nhớ anh. Long nhìn màn hình mà tay run lên. Một tiếng nói trong đầu vang lên như tiếng chuông chùa. Mỗi bước chân phản bội đều dẫn đến một kết cục giống nhau, chia lìa. Người gây nghiệp chia ly, cuối cùng sẽ nếm chính vị chia ly đó. Long không trả lời nữa. Anh nhìn con gái, rồi nhìn vợ đang ngủ vật vã trên ghế, hai mắt còn sưng. Lần đầu tiên sau nhiều tháng, anh thấy mình là kẻ tội lỗi nhất trong gia đình. Nhưng anh chưa biết, nghiệp còn đang chờ ở phía trước. Và nó sẽ không nhẹ nhàng, không khoan nhượng. Nó sẽ lấy đi thứ quý nhất mà anh không ngờ đến. Phần 2, bước chân sao cho khai đèn ấm. Hân nằm viện 3 ngày, Long túc trực gần như không rời. Mỗi ngày, anh đều mang cháo, mang quần áo, mang sữa cho con. Còn Long thì lo chuyện thuốc men và tiền viện phí. Bề ngoài, gia đình họ trông như một gia đình gắn bó, nhưng trong lòng Long thì như có hai dòng nước chảy ngược hướng. Một dòng kéo anh về phía vợ con, những người máu mủ mà anh bỏ rơi suốt mấy tháng. Một dòng khác kéo anh về phía bóng dáng Quỳnh, nhẹ nhàng, ấm áp, nhưng lại đầy sai trái. Quỳnh không bỏ cuộc, cô nhắn liên tục. Anh đừng im lặng như vậy, em lo cho anh. Có chuyện gì thì nói với em. Long không trả lời. Nhưng im lặng cũng là một dạng dây nối, khiến Quỳnh càng thêm bồn chồn. Những người đã bước vào sai lầm, dù biết sai, vẫn khó mà tự mình cắt bỏ. Một tối, khi anh ra ngoài mua đồ ăn, Long nhìn con ngủ rồi bất giác bật khóc. Những giọt nước mắt rơi lên tay Hân, Long giật mình lau vội. Ba xin lỗi. Long run giọng. Ba sai rồi, con đừng bỏ ba. Hân trở mình nhẹ, vô thức siết lấy ngón tay anh. Khoảnh khắc ấy khiến Long muốn quay về làm người chồng tử tế như ngày nào. Nhưng nghiệp thì không phải thứ buông xuống rồi rút lên theo ý một người. Một sai lầm kéo theo một vấn đề khác, rồi một thử thách nữa, như một cỗ máy vận hành theo luật riêng. Những dấu hiệu nghiệp báo bắt đầu lộ diện. Hân được xuất viện, nhà vui trở lại, ít nhất là bề ngoài. Nhưng Long biết sóng ngầm đang chờ, vì Quỳnh bắt đầu khác thường. Cô gọi liên tục hơn, nhắn tin dồn dập hơn, thậm chí có ngày đến tận công trình tìm Long. Một chiều, Quỳnh xuất hiện trước mặt Long. Cô gầy đi thấy rõ, mắt đỏ hoe. Anh trốn em nhớ anh biết không? Long không nhìn vào mắt cô. Quỳnh, chuyện giữa chúng ta không nên tiếp tục nữa. Em xin em đừng gọi anh nữa, anh muốn về với gia đình. Quỳnh sững người. Một người từng nhận quan tâm, từng được yêu, nhưng bỗng bị cắt đứt sẽ đau như bị mất đi một phần cơ thể. Mắt Quỳnh đỏ lên, giọng cô run. Anh bỏ em vì chị ấy, vì con anh ốm. Còn em thì sao? Em đã làm gì sai? Long im lặng, không dám nói. Quỳnh bật khóc. Em đã yêu anh bằng tất cả những gì em có. Còn anh coi em là gì? Long nén tiếng thở dài. Anh xin lỗi, em đừng chờ anh nữa. Nhưng sự thật, lời xin lỗi chẳng có giá trị gì khi nó đến sau phản bội. Nó chỉ làm sâu thêm vết thương. Quỳnh lùi một bước, nhìn anh như nhìn kẻ xa lạ. Được, nếu anh muốn thế, nhưng đừng trách khi em không còn dịu dàng nữa. Câu nói ấy như một mũi kim lạnh. Long rùng mình. Nhưng anh không ngờ rằng nghiệp sắp mở ra không phải từ Quỳnh,
mà từ chính gia đình mình. Vết nứt trong gia đình trở nặng. Ngày Long trở về nhà sau khi nói lời chấm dứt, anh cảm thấy nhẹ hơn, nhưng lại không vui hơn. Cảm giác như người đứng trước một căn nhà cháy được dập tắt, nhưng tro than vẫn âm ỉ dưới lớp gạch. Anh nấu cơm tối, một việc anh hiếm làm. Anh muốn bù đắp, muốn sửa, muốn quay lại bình thường. Nhưng khi ba người ngồi vào bàn ăn, anh nhẹ nhàng hỏi, dạo này anh hay tắt máy lắm ha? Long khựng lại. Câu hỏi bình thường, giọng bình thường, thái độ bình thường. Nhưng trái tim anh lạnh đi, bởi không có người phụ nữ nào hỏi một câu như vậy mà không biết rõ chuyện. Anh tiếp lời, dạo này anh bận. Em đừng nghĩ linh tinh. Anh gắp miếng cá bỏ vào bát của vợ, cười gượng. Nhưng đôi mắt anh nhìn miếng cá như không thấy, rồi đặt đũa xuống. Em không nghĩ linh tinh đâu, em chỉ chờ, anh tự nói. Long ngẩng đầu lên. Ánh mắt anh lúc ấy không giận dữ, không ghen tuông, không trách móc, mà là ánh mắt của người đã chịu đủ. Một ánh mắt đau đến nơi không còn sức để khóc. Anh không muốn nói. Em hiểu rồi. Gương mặt anh tắt sáng như ngọn đèn bị rút dây điện. Không ồn ào, không la hét, nhưng Long lại sợ hãi hơn bất kỳ lần cãi nhau nào trong đời. Cơn sóng nghiệp đầu tiên đập đến. 3 ngày sau cuộc nói chuyện ấy, Long gặp tai nạn nhẹ khi đi công trình. Xe máy trượt bánh trên một đoạn cát, anh ngã đập vai xuống đất. Không nguy hiểm tính mạng, nhưng tay phải anh đau đến mức nhiều đêm không ngủ. Điều lạ là ngành của Long không hề có ai bị tai nạn vào ngày đó, chỉ có Long. Người đội trưởng nói, chỗ đó bao nhiêu người chạy qua có sao đâu, đúng lúc cậu tới thì trượt, xui thật. Long cười gượng, nhưng trong lòng cảm thấy như có ai đó bóp nhẹ vào tim. Đêm đó, anh lấy dầu nóng để xoa vai cho Long. Tay cô run run, nhưng ánh mắt vẫn buồn như nước sông mùa cạn. Đau lắm không anh? Không sao. Mong vậy. Từng câu nói giản dị ấy nghe lại càng đau, vì người phụ nữ tốt bụng nhất lại là người bị anh phản bội tàn nhẫn nhất. Long nhìn vợ, muốn nói tất cả, muốn thú nhận, muốn cầu xin tha thứ, nhưng anh không mở miệng được. Cái đạo đức yếu ớt, cái sĩ diện mỏng manh, cái sợ hãi mất mặt, tất cả giữ anh im lặng. Và im lặng là thứ đẩy một gia đình đến bờ tan nát nhanh nhất. Nghiệp chia ly khởi lên bằng nỗi đau không phát ra tiếng sáng. Hôm sau, Long nhận được tin từ công ty. Dự án anh đang làm bị thanh tra đột xuất vì phát hiện sai lệch hồ sơ. Người chịu trách nhiệm chính trong đợt kiểm tra là anh. Long choáng váng. Anh chưa bao giờ gặp chuyện như vậy. Anh gọi cho Quỳnh để hỏi thông tin vì cô là kế toán, nhưng Quỳnh không bắt máy. Tin nhắn gửi đi cũng không trả lời. Từ ngày bị Long cắt đứt, cô chưa liên lạc lại. Nhưng giờ Long lại cần cô, và đây chính là cái nhân mà anh gieo. Khi Long nghĩ Quỳnh đang làm điều giúp anh, thật ra anh chỉ quên mất một điều. Người bị bỏ rơi có thể trở thành người đẩy anh xuống vực sâu nhất. Chiều hôm đó, Long nhận tin nhắn từ số lạ. Open quote, hồ sơ thiếu là do anh tự ký, đừng tìm em không liên quan nữa. Close quote. Tim Long lạnh buốt. Anh biết đây là Quỳnh, nhưng dòng tin nhắn lại mang một sắc thái hoàn toàn xa lạ. Không còn dịu dàng, không còn lo lắng, không còn yêu thương. Một người bị tổn thương đủ nhiều thì yêu thành hận rất nhanh. Nút thắt gia đình bị kéo chặt. Tối đó, khi Long về nhà, anh đang ngồi trước bàn thờ, nhìn ảnh gia đình. Hai mắt cô đỏ, giống như khóc hàng giờ. Có chuyện gì à? Long hỏi. Anh quay lại, giọng bình tĩnh đến đáng sợ. Em muốn hỏi, anh có còn yêu mẹ con em không? Long nghẹn họng. Một câu hỏi đơn giản, nhưng với người ngoại tình lại là câu khó trả lời nhất. Anh lắc đầu. Em đừng nghĩ bậy. Vậy sao anh tránh né em? Sao anh lạnh nhạt? Sao anh đổi máy khóa màn hình? Sao anh đi làm về toàn tắt máy? Sao anh nhìn em mà giống như nhìn một người xa lạ? Long ngồi xuống, tay run. Hân từ phòng bước ra, nhìn ba mẹ bằng ánh mắt lo sợ. Ba mẹ đừng cãi nhau, không ai cãi ai, chỉ là những vết thương nói thay cho tiếng hét. Anh không chờ Long nói, cô đứng dậy, đặt lên bàn tờ giấy. Nếu anh thấy khó ở trong nhà này, anh có thể đi. Long chết đứng, giấy đơn ly thân. Tay anh run nhưng giọng vẫn cố giữ bình tĩnh. Em không muốn con thấy cảnh này nữa. Nếu giữa anh và gia đình, anh chọn họ, thì em sẽ để anh đi. Long không dám chạm vào tờ giấy. Anh chỉ biết thở trong nỗi hoảng loạn mà anh tự gây ra. Nhưng nghiệp chưa dừng lại, và thử thách lớn nhất đang đến từ người mà anh nghĩ đã biến mất khỏi đời anh. Kết phần 2. Cánh cửa nghiệp đã mở hoàn toàn. Đêm đó, khi cả nhà đều ngủ, Long nhận được một tin nhắn từ Quỳnh. Một tin nhắn duy nhất, ngắn, nhưng như kéo gãy toàn bộ hơi thở của anh. Open quote.
Anh nghĩ anh bỏ là xong hả? Nghiệp chia ly, anh đã gieo, giờ tự nhận đi. Close quote. Ngay sau đó là một tấm ảnh chụp Long và Quỳnh đang nắm tay trong phòng điều hành, đúng đêm mưa hôm trước. Nghiệp bắt đầu trổ, và quả báo lớn sẽ đến trong phần 3. Phần 3. Căn nhà nhỏ bên cạnh chùa vắng lặng. Bên trong, Hạnh ngồi trước bàn thờ đơn sơ, trước mặt là bát nhang đang cháy dở, khói bay lên xoắn lại thành từng vòng mỏng. Mỗi khi nhìn thấy những làn khói ấy, lòng cô co thắt. Đó là cảm giác rất lạ, giống như cô không phải đang thắp hương cho một ai đó đã mất, mà là đang cúi đầu trước chính một phần nghiệp lực đang quay về. Bên ngoài, tiếng chổi quét sân của ông Tự từ tốn vang lên. Ông đã là người chứng kiến toàn bộ lời thú tội của Hạnh vào đêm hôm trước. Ông không mắng, không kết tội, chỉ thở dài. Hạnh im lặng thật lâu, cuối cùng mở lời. Thầy, con cảm thấy như mình không còn đường nào để đi nữa. Chồng con không tha thứ, gia đình anh ấy nhìn con như thứ ô uế. Con trai con, nó nhìn con khác lắm. Con làm méo mó cả gia đình của mình rồi. Ông Tự dừng tay, tựa chổi vào tường. Con chỉ nhìn thấy bề nổi của nghiệp, nhưng chưa hiểu gốc. Điều con đang chịu không phải hình phạt, nó chỉ là hệ quả. Hạnh nắm chặt tay, giọng run. Nhưng con thật sự hối hận. Con muốn sửa. Con tưởng sửa nghiệp là sửa chuyện bên ngoài sao? Ông Tự hỏi nhẹ. Sửa nghiệp phải bắt đầu từ tâm. Con ngoại tình vì tâm tham và tâm thiếu thốn. Nếu con không nhìn sâu vào hai gốc đó, thì dù kiếp này có cố bù đắp bao nhiêu, kiếp khác con vẫn lặp lại. Hạnh cúi đầu. Nước mắt nhỏ xuống tay. Cô tưởng ngoại tình chỉ là sai lầm một lần. Cô không biết nó là kết quả của hàng lớp tâm bất thiện đã tích từ rất nhiều đời. 1. Sự thật sâu hơn về duyên và nợ. Hôm ấy Hạnh xin gặp ông Tự một lần nữa. Lần này cô không còn khóc nhiều như trước. Có lẽ sau 2 ngày suy ngẫm, cô bắt đầu muốn hiểu, không chỉ muốn trốn tránh. Thầy, sao con lại dễ sa ngã đến vậy? Con không ghét chồng con, nhưng khi người đàn ông kia quan tâm, con thấy mình không cưỡng được. Ăn năn thì có, nhưng mà lúc đó con mù thật sự. Ông Tự rót trà. Vì con mang nợ người ấy. Hạnh giật mình. Nợ. Trong một đời rất xa, con và người đàn ông kia từng là vợ chồng. Con phản bội anh ta trước. Anh ta chết trong uất hận. Lời thề của anh ta buộc các con lại vào nhau. Kiếp này gặp nhau là để trả. Hạnh tái mặt. Vậy chồng con bây giờ thì sao? Người chồng hiện tại là người đã bị con phụ bạc ở một kiếp khác. Kiếp này gặp lại, duyên vợ chồng giúp con có cơ hội bù đắp. Nhưng vì nghiệp cũ chưa hết, nên khi người cũ xuất hiện, tâm con xao động. Con tưởng đó là cảm xúc tự nhiên, nhưng thật ra đó chỉ là lực kéo của nghiệp. Hạnh ngồi im như hóa đá. Cô bỗng thấy đời mình như một chuỗi vòng tròn lồng vào nhau. Mỗi vòng đều trói bởi những hành động của chính cô trong nhiều đời. Không có cái gì tình cờ, không có cái gì tự nhiên xảy tới. 2. Cú sập cuối cùng ngày Hạnh trở về nhà để nói chuyện với chồng. Cô biết mọi thứ sẽ rất khó. Chồng cô, Quang, ngồi lặng lẽ trên ghế. Ánh mắt anh lẫn giữa buồn và kiệt quệ. Cô chưa từng thấy chồng mình già đi nhanh như vậy. Anh, em xin anh cho em nói. Quang im lặng. Hạnh kể hết. Kể về sự mù quáng của mình, về cảm xúc tội lỗi trước mặt con, về nỗi nhục chính mình gây ra. Nhưng cô không kể chuyện nghiệp cũ mà ông Tự nói. Cô biết Quang sẽ không tin. Khi Hạnh nói xong, Quang nhắm mắt. Em biết không? Điều làm anh đau nhất không phải em ngoại tình, mà là em không coi anh ra gì. Anh cố gắng cho gia đình này, nhưng em chỉ cần một cái vuốt tóc của người lạ là quên hết. Lời nói của anh như dao cắt. Hạnh không cố bào chữa. Anh muốn ly hôn không? Không ai trả lời ngay. Chỉ có sự im lặng kéo dài và nặng nề. Cuối cùng, Quang đứng dậy. Anh cần thời gian, anh không hứa tha thứ, nhưng anh sẽ không để con mất mẹ. Đó là lời nhẹ nhàng nhất anh có thể nói, nhưng nó cũng là lưỡi dao chia không khí thành 2 phần. 3. Nghiệp không khép lại bằng lời hứa. 1 tháng sau, cuộc sống tạm ổn định. Hạnh dành nhiều thời gian ở chùa hơn. Cô bắt đầu tụng kinh, học thiền, và lần đầu tiên cảm thấy mình chạm được vào mặt thật của tâm mình. Một nơi hỗn loạn hơn cô tưởng nhiều. Sự ghen tuông khởi từ bất an, sự ngoại tình khởi từ trống rỗng, sự trống rỗng khởi từ thiếu tu tập. Một hôm, ông Tự hỏi, con muốn chấm dứt vòng nghiệp này không? Dạ muốn. Vậy con phải trả nợ cho cả 2 người đàn ông ấy. Kiếp này, con trả cho chồng bằng sự tử tế thực sự, không phải sự hối hận thụ động. Còn người đàn ông kia, con phải dứt khoát cắt duyên, không thương, không ghét, không lưu luyến, không trốn chạy. Hạnh hít sâu, con sẽ làm được, chưa đủ. Ông Tự nói, con còn phải trả nợ chính mình. Thứ con thiếu nhất là tự trọng của người sống đúng.
Nếu con không tu sửa cái tâm đó, kiếp sau con sẽ lại đi vào con đường tương tự, dù hoàn cảnh khác. Nghe vậy, Hạnh cúi đầu thật lâu. 4. Nghiệp chia ly kết thúc khi nào? Một buổi chiều, Hạnh ngồi ở sân chùa. Một người phụ nữ trẻ đến, bế theo đứa bé. Người phụ nữ ấy chính là vợ của người đàn ông từng ngoại tình với Hạnh. Chị ta nhìn thấy Hạnh, ánh mắt sắc như dao. Tôi biết cô là ai. Hạnh đứng lên, tim thắt lại. Cô không bỏ chạy, không né tránh. Tôi xin lỗi chị. Xin lỗi tôi. Người phụ nữ bật cười cay nghiệt. Cô làm gia đình tôi suýt tan nát. Cô nghĩ một câu xin lỗi là được à? Không, em biết không đủ. Em chỉ có thể nói thật, em sai và em chịu mọi hậu quả. Sự chân thành của Hạnh khiến người phụ nữ im lại một lúc. Anh ấy đã kể hết với tôi. Tôi từng muốn ly hôn, nhưng nghĩ lại tôi chọn tha thứ. Còn cô liệu mà giữ cái danh làm mẹ, còn mặt mũi mà nhìn con. Đó không phải là lời tha thứ, nhưng cũng không còn thù hận. Người phụ nữ bế con đi, không quay lại nhìn. Hạnh ngồi xuống bậc đá, trong mắt nóng cay nhưng sâu thẳm lại nhẹ nhõm lạ thường. Đó là dấu hiệu đầu tiên. Chuyện đã kết thúc ở thế gian, phần còn lại là kết thúc trong tâm. 5. Đêm tĩnh lặng và lời nguyện cắt duyên. Đêm đó, Hạnh xin ông Tự hướng dẫn nghi thức cắt duyên nghiệp. Trong chánh điện chỉ có một ngọn nến. Ông bảo cô quỳ xuống, hai tay chắp lại. Con hãy nói những lời này, nhưng không phải nói bằng miệng mà bằng tâm. Nghiệp đã trả, duyên đã hết. Từ nay con không còn nợ, không còn oán, không còn luyến. Người đi đường người, con đi đường con. Cầu cho cả hai không gặp lại nếu chưa đủ sáng. Mỗi câu cô đọc là một lớp nặng trong lòng rơi xuống. Đến câu cuối, cô bật khóc. Ông Tự nói nhỏ. Vậy là con đã tự mở cửa bước khỏi vòng cũ. 6. Kiếp này không chọn, nhưng kiếp sau không lặp. 1 năm sau. Gia đình Hạnh không hoàn hảo như trước, nhưng bình yên hơn. Quang dần học cách mở lòng. Con trai cô không còn nhìn mẹ bằng ánh mắt xa cách. Cả nhà không còn lành lặn như thuở đầu, nhưng cũng không còn rách nát. Một hôm, Quang nói, anh không quên được, nhưng anh thấy được em đã thay đổi. Có lẽ chúng ta vẫn còn cơ hội. Hạnh mỉm cười. Nụ cười thật sự sau một chuỗi ngày dài. Đó không phải là kết thúc đẹp, đó là kết thúc đúng. Vì nghiệp không biến mất khi ta cầu xin. Nghiệp chỉ tan khi ta nhìn thẳng vào nó và sống khác đi.